Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà tác phẩm Đừng chết ở Ả Rập Xê Út của tác giả Nghiêm Hương. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Phần chính với tựa đề Mama Celia và những người hầu. Sau khi tắm rửa thỏa thích, hơn 3 tuần ở nhà cũ, tôi không hề được tắm một lần nào. Tôi đi xuống để nhận việc cho ngày mai. Tất cả đang chờ tôi ở phòng khách mênh mông dưới nhà, bao gồm cả ông già chủ nhà, mama, vợ ông, các madam cùng một tá người giúp việc. Tôi chưa từng thấy gia đình nào mà người giúp việc đông tới mức như vậy. Nhưng họ không phải là người giúp việc, không phải nô lệ, mà chỉ là những con vật câm lặng làm theo tiếng huýt gió của mama. Tôi cũng sắp gia nhập đội quân ấy và chứng kiến vô số cảnh tượng gay cấn hơn bất kỳ bộ phim nào mà các nhà làm phim có giàu trí tưởng tượng tới đâu cũng khó nghĩ ra được. Chủ nhà là một người đàn ông cao to, săn chắc với nước da màu bánh mật. Thần thái quyền uy toát ra từ ánh mắt to, nghiêm nghị. Giống như vợ mình, các đường nét trên khuôn mặt ông được chạm khắc khá sâu. Bộ râu bạc bao quanh miệng, ngược lại, rất hiền từ. Ông chừng ngoài 70 tuổi, tôi đoán thế. Tất cả im phăng phắc khi ông tiến tới phía tôi, ra hiệu mời tôi ngồi xuống ghế. Tôi không dám ngồi khi mama vợ ông vẫn còn đứng đó. Ông một lần nữa nghiêng đầu ra hiệu tôi đành ngồi xuống chiếc ghế nhỏ cạnh bàn. Tôi nhìn lơ về phía bức tường đối diện, chỗ mình ngồi, để khỏi nhìn những ánh mắt đang chiếu vào mình ở ngay cạnh đó. Trên bức tường có rất nhiều ảnh to, ảnh cỡ to treo thành một cụm lớn, mà trung tâm là ảnh chân dung của ông chủ. Những bức hình cho thấy ông là người giàu sang và có thế lực trong hoàng gia. Khác với các gia đình khác ở Ả Rập, người ta hầu như không treo bất cứ hình ảnh gia đình nào lên tường nhà. Còn ở đây có rất nhiều ảnh gia đình chụp chung hoặc riêng treo xung quanh cụm hình của ông chủ. Giọng ông cắt ngang ánh nhìn của tôi, buộc tôi phải quay đầu lại. Cô tên gì? Tôi đáp, mắt nhìn thẳng vào ông, không nhìn về phía đám người vẫn đang đứng bất động cạnh bên. Thưa ông, tôi tên Hương. Ông hỏi mấy lần và cố gắng đánh vần tên tôi nhưng không được. Bèn quay sang tất cả mọi người đứng đó và nói, từ nay sẽ gọi cô ấy là Honey, vì tôi không gọi chính xác tên cô ấy được. Sau đó, ông nói tiếp với tôi, ngắn gọn, bằng giọng tiếng Anh của ông cực kỳ chuẩn, ấm và rất truyền cảm. Rất hoan nghênh cô đến với gia đình tôi. Cô thấy đấy, từ nay về sau, cô sẽ làm quen với mọi người và công việc ở đây. Tất cả việc trong gia đình sẽ do vợ tôi, Mama Celia của cô coi sóc. Tôi chỉ được gặp những người mới một lần để có thể nhớ tên và biết người sẽ phục vụ mình sau này thôi. Hy vọng cô sẽ ở lại đây lâu dài với gia đình tôi. Nói xong, ông đứng dậy gật đầu chào tôi, rồi nói với vợ mấy câu tiếng Ả Rập, rồi đi rất nhanh ra cửa. Khi ông đi rồi, Mama Celia gọi tôi lại. Bà nói một tràng, một đôi môi mỏng chuyển động như một lưỡi dao qua khóe miệng miếm chặt. Một cô con gái tiến tới và dịch lại cho tôi. Mẹ tôi nói bà không thích gọi cô là Honey. Mẹ tôi sẽ đặt tên cho cô sau. Bây giờ cô sẽ đi cùng với mẹ tôi và Saira để nhận công việc của mình. Mama Celia gật đầu, bước một cách dứt khoát đi trước. Một người phụ nữ thấp đậm, chắc nịch với đôi mắt to, mũi to và đôi môi dày đi ngay sau bà. Mama bước vào căn bếp qua một cánh cửa sắt dày, nặng trịch. Tôi bước theo họ. Căn bếp sáng bóng, toàn bộ đồ dùng đều bằng inox, từ bàn sơ chế, bồn rửa, tủ treo tường, các bếp ga với các bộ hút mùi to phía trên đầu bóng loáng.
Son nồi xếp gọn trên những cái giá cũng bằng inox. Mama quay sang nói với người phụ nữ thấp đậm. Sau đó chị ta dịch lại cho tôi. Mama nói từ mai cô sẽ làm việc trong bếp. Trong này có 4 người vừa nấu nướng vừa dọn dẹp. Vì nhà Mama rất đông và hay có tiệc nên cô phải học hỏi thật nhanh để có thể làm việc chung với chúng tôi. Tôi tên là Saira, tôi phụ trách nấu chính ở nhà này. Mama nói thêm một hồi nữa. Saira nói lại, vì bếp rất rộng nên mỗi ngày cô và một người nữa sẽ xuống đây lúc 6 giờ sáng. Ở đây có 7 khu vực, mỗi khu vực sẽ đựng những dụng cụ làm bếp riêng. Mỗi ngày cô và một người trong chúng tôi sẽ lau chùi một khu của căn bếp. Cô nhìn đây, ngày mai cô sẽ lau chùi khu đựng chén dĩa. Cô sẽ bê tất cả chén đĩa trong các tủ ra, đặt xuống bàn này, sau đó dùng thuốc tẩy pha với nước rửa chén lau thật sạch trong ngoài các ngăn tủ cho bóng lên, rồi lấy khăn ở ngăn tủ dưới cùng, chùi lại. Sau cùng, cô xếp chén đĩa trở lại đúng vị trí sắp xếp ban đầu. Mama rất ghét ai xếp sai vị trí Mama đã chọn. Cô ghi nhớ điều này nhé. Cô phải hoàn tất việc lau chùi trước 7 giờ sáng để chúng tôi lấy bàn chuẩn bị bữa ăn sáng cho mọi người. Cô sẽ phụ tôi làm bánh mì, nướng bánh rồi bê đồ lên từng phòng cho các madam. Sau đó chúng ta sẽ dọn rửa và lấy đồ chuẩn bị bữa trưa. Thường thì Mama Celia sẽ nấu cùng tôi, còn các cô sẽ phụ. Công việc này tôi sẽ chỉ cụ thể cho cô. Cô không được tự ý đi lên nhà nếu không nghe tiếng chuông kêu mang đồ ăn lên phòng nhé. Tôi thầm nghĩ nếu thế thì không tệ lắm, vì tôi vốn thích nấu ăn và lại có bằng cấp nên hồi ở nhà đã từng làm bếp của khách sạn. Tôi hỏi Saira, công việc của em chỉ ở trong bếp thôi đúng không? Chị ấy đáp, sẽ có một số công việc thêm nữa nếu ông chủ không có nhà. Mama sẽ không nấu mà đưa chúng ta đi trang trại. Tôi hỏi, đi trang trại là gì? Saira nhìn tôi một thoáng, chị nói rất nhỏ. Khi nào đi thì cô sẽ biết. Mama theo dõi cuộc đối thoại ngắn ngủn của chúng tôi một cách tò mò. Bà quay sang Saira khi chị nói lại với tôi những nội dung bà vừa nói. Bà gật đầu và bước ra khỏi bếp. Saira nói với tôi, giờ thì cô có thể đi nghỉ, sáng mai đúng 6 giờ cô phải có mặt ở đây, không được muộn 1 phút vì Mama rất đúng giờ. Tôi hỏi, vậy chị chưa đi nghỉ sao? Chị nhìn tôi, chưa, giờ làm việc của chúng ta từ 6 giờ sáng đến 11 giờ đêm và có thể hơn. Giờ tôi mới đi chuẩn bị bữa tối cho cả nhà, cô lên nghỉ trước đi. Còn nếu muốn ăn tối thì 11 giờ cô xuống đây cùng ăn với chúng tôi nhé. Tôi chào chị, nhưng Saira đã không còn để ý tới tôi nữa. Chị biến mất sau một cánh cửa phía cuối căn bếp. Tôi lên chỗ ngủ của mình, ở khu giặt là có cô bé tóc xù rất xinh, mặc đồng phục đang đứng là một đống đồ rất lớn. Thấy tôi, cô lạnh lùng quay đi, cái khăn nhỏ thắt cho có lệ trên đầu thò mớ tóc xù nhuộm tím ra ngoài lúc lắc, nhìn như cô bé hoàng khăn đỏ. Tôi tự cười với sự liên tưởng ấy trên đất nước này. Ở đây không có Valentine, không có 8 tháng 3, không có Giáng sinh, không có năm mới, cũng chẳng có câu chuyện cổ tích ngọt ngào nào từ bên ngoài lọt vào. Chỉ có kinh Koran và lễ Ramadan là tất cả đối với họ. Tuy rằng sau này tôi vẫn thấy bọn trẻ trong nhà xem phim hoạt hình của Walt Disney, nhưng có lẽ chỉ ở các gia đình giàu có và tiếp xúc nhiều với nền văn hóa phương Tây mới vậy. Ngay lúc này, cơn mệt mỏi xâm chiếm khiến tôi chẳng còn muốn ăn uống gì nữa, chỉ muốn chui vào đống chăn ấm áp kia và làm một giấc. Tôi tỉnh dậy khi nghe tiếng cửa cọt kẹt và tiếng chân bước ngoài cửa phòng. Nhìn đồng hồ đã hơn 5 giờ sáng, vậy là tôi đã ngủ không biết trời đất gì từ tối hôm qua.
Thò ra khỏi cửa, tôi thấy khoảng 7-8 người đang ngồi ở chiếc đi văn phủ thảm dài ngoài hành lang để đợi vào nhà vệ sinh. Một chị lớn tuổi cũng rất xinh, nhìn thấy tôi thì cười thân thiện. Chào em, chị tên Karen, chị làm trong bếp cùng em. Tối qua chị mang đồ lên cho em thì thấy em ngủ rồi. Tôi cảm ơn chị. Cô bé tóc xù cũng ló đầu ra khỏi phòng bên cạnh. Tóc tai bù xù và gương mặt cáu kỉnh, cô cầm cái gáo múc nước gõ liên tục vào cánh cửa nhà vệ sinh. Có tiếng chốt cửa mở ra, một cô ốm nhách, đen xì thò ra. Cô tóc xù bất chấp mọi người xếp hàng trước mình, lĩnh luôn vào trong. Chị Karen nói, nó lúc nào cũng thế, em đừng lên tiếng nếu không muốn bị cào vào mặt nhé. Tôi nhìn cánh cửa nhà tắm mới đóng lại trước mặt mình và nghĩ sẽ ghi nhớ những lời chị Karen nói. Cô gái đen xì, ốm nhách với đôi môi dày đặc trưng của người châu Phi liếc tôi một cái. Ôm mớ quần áo bận đi tới chiếc đi văn. Cô đứng im trước mặt chị Karen, khuôn mặt không chút biểu cảm. Như đã quá quen, chị Karen đứng dậy ra chiếc ghế con gần đó ngồi xuống. Còn cô kia nằm phịch xuống chiếc ghế, đầy gối dựa êm ái, tay mở tivi kênh của người Ả Rập, mắt dán chặt vào đó. Nhìn tất cả cảnh tượng ấy, tôi đánh bạo hỏi chị Karen, thế cô ấy tên gì chị? Karen, nó tên Fatima, người Ethiopia. Nó làm ở đây được 4 năm rồi, còn chị thì hơn 5 năm. Ở đây có sai ra là làm lâu nhất, hơn 10 năm, và rất được mama tin tưởng. Tôi nín thinh. Tới lượt mình, tôi chui vào nhà tắm, đánh răng rửa mặt rồi chui ra. Mọi người đã mặc đồng phục chỉnh tề, đầu thắt khăn che tóc gọn gàng. Bộ đồng phục của tôi khá rộng, có thể thoải mái mặc thêm áo và quần bên trong. Tôi loay hoay thắt khăn, trong khi chị Saira đã ngừng việc nhắn tin qua điện thoại và đứng dậy, dẫn đầu mọi người đi xuống cầu thang, bắt đầu một ngày làm việc. Tôi chạy theo sau chót, tay vẫn thò ra sau gáy thắt nốt cái khăn chỉ chực tuột ra khỏi đầu vì nó quá nhỏ và ngắn so với mái tóc dày của tôi. Căn bếp tối om khi chúng tôi bước vào. Chị Saira bật đèn lên, bóng đèn sáng bừng căn bếp sạch sẽ. Đồng hồ trên tường chỉ đúng 6 giờ. Mama Celia xuất hiện ở cửa bếp phía sau. Tay bà cầm một cái bình ô roa tưới cây. Bộ áo choàng đen lật phật theo từng bước chân bà. Đến trước mặt chúng tôi, bà nói với chị Saira. Môi bà hầu như chỉ nhích lên một chút. Saira quay lại. Mama nói sau khi lau chùi xong, chúng ta sẽ đi trang trại. Mọi người không nói gì tản ra. Tôi đi lấy dụng cụ lau chùi, bắt đầu từ khu tủ đựng ly tách, chén đĩa mà hôm qua Saira đã chỉ cho tôi. Nhìn thì có vẻ đơn giản, nhưng khi nhìn vào các ngăn tủ, tôi hoa mắt trước các loại ly xếp tầng tầng lớp lớp. Các hộc lớn và sâu để có thể chứa được những chiếc ly, chiếc dĩa cỡ đại. Quá nhiều nên tôi mới hiểu lý do Saira nói tôi dùng chiếc bàn sơ chế để xếp mọi thứ lên đấy. Cẩn thận, tôi dỡ chiếc tủ chứa ly ra trước, xếp theo thứ tự trước sau để khi cất lại không bị lộn. Nhìn mặt mama, tôi không muốn có bất kỳ sơ suất nào. Dùng dẻ lau thấm nước rửa chén pha thuốc tẩy xong, tôi phải dùng khăn khô lau lại những vết nước khô in trên bề mặt inox. Sau đó rửa hết đống ly cốc chén trên bàn, lau khô rồi mới xếp trở lại ngăn tủ. Xong xuôi đã gần 8 giờ sáng. Fatima đi ngang qua tôi, tay xách xô, tay xách máy hút bụi. Cô để tạm mọi thứ ở góc bếp. Cạnh đó chị Saira đang giảng giải cho một cô gái nhỏ khoảng 7 tuổi, vô cùng xinh đẹp với những lọn tóc xoăn, buông xõa dài đến lưng về món bánh mì chị đang đổ trên bếp để ăn sáng. Cô bé nằng nặc đòi làm cùng. Bất đắc dĩ, Saira đeo cho cô bé một đôi găng tay nhỏ bằng cao su để bé có thể thỏa sức vọc bột bánh trong chiếc chậu của chị.
Fatima đi tới, tôi gạt cô bé sang một bên và với tay lấy rổ bánh mì đã đổ xong được đậy kín bằng một miếng khăn xô dày, đẩy sang góc bàn gần bồn rửa. Cô bé phẫn nộ la lên: "Tôi ghét cô, Fatima, tôi ghét cô." Fatima chỉ nhún vai, lấy phô mai và mứt trong tủ trét vào miếng bánh rồi đứng dậy. Cô ăn bữa sáng của mình. Lần lượt chị Karen và cô tóc xù trên phòng giặt ủi cũng xuống bếp, lấy phần bánh của mình và đứng ăn ngon lành. Tôi không thấy Saira nói một câu nào với chúng tôi từ khi bắt đầu xuống bếp. Chị chỉ vô cùng dịu dàng với cô gái nhỏ đó thôi. Tôi cũng với tay lấy bánh, một miếng to thật to và trét đầy phô mai. Ăn ngấu nghiến. Saira đổ xong mẻ bánh cuối cùng thì tự lấy khoảng 10 trứng ra chiên. Mùi trứng thơm lừng bay vào mũi làm tôi không chịu nổi. Tiến tới phía chị, tôi xin một miếng. Không nói không rằng, Saira xắt miếng trứng to trên chiếc chảo ra làm nhiều phần, rồi bỏ vào một chiếc đĩa đặt lên bàn. Mỗi người tới và lấy một phần cho mình. Tôi đợi tới lượt cuối cùng, miếng cháy nhất. Ăn xong, Saira nghiêm nghị nói với tôi: "Cô lên tầng lấy thêm áo khoác và tất giày để chuẩn bị đi trang trại nhé." Tôi không hiểu lắm, khi thấy mọi người chạy nhau lên, tôi cũng chạy theo, vơ cái áo len trồng vào người rồi xỏ tất, xỏ giày và cắm đầu chạy xuống cho kịp với tiếng chuông rung lên ầm cả nhà dưới. Phần 10. Trang trại đáng sợ. Mama Celeon đứng sẵn cạnh cửa, một dãy thùng để sát chân bà. Anh lái xe mở cửa khiêng các thùng lên chiếc xe đen bóng dài sọc ngoài sân. Mama nói gì đó với Saira, chị quay sang vẫy tôi. Chúng tôi đi theo cánh cửa hậu của nhà bếp, băng qua một cái sân cực lớn phía sau và qua thêm một khu vườn đủ các loại cây xanh mướt dù trời lạnh cắt da cắt thịt. Hoa hồng nở rộ dưới chân, những dàn dây leo cuốn xanh quanh cột gỗ giữa những băng ghế dài bọc đệm rải rác khu vườn. Tôi và Saira vòng qua một đài phun nước khá cao để tới một cái kho chứa đầy tủ đông bên trong. Saira lôi ra rất nhiều bao ni lông lớn chứa đầy cơm, bánh mì, thức ăn dư để lại trong đó. Tôi khuân những cái túi khá vất vả vì nặng và nước cứ rỉ theo từng bước chân. Sau khi chất hết mọi thứ lên sau xe, tất cả bọn tôi ngồi chen chúc ở hàng ghế cuối. Mama ngồi trên và xe lăn bánh. Con đường đến trang trại khoảng gần 60 phút. Ngần ấy thời gian, tôi ngỡ mình đang trên đường đi qua một vùng đảo nào đó của Việt Nam. Thương nhớ quặn lên từng hàng cây, giống cây phi lao chạy dài và theo gió cát. Tôi nhắm mắt tưởng tượng đây là chuyến đi cuối để ra sân bay về nhà. Nhưng rồi Fatima, cô gầy quắt môi dày lắc lắc tay tôi. Mama Celion đang ngói đầu nhìn tôi chằm chằm từ trên ghế trước. Tôi im lặng quay đi. Trên đường cao tốc, tôi nhìn thấy hai tháp nước cao vút. Saira thì thầm cạnh tôi: "Chúng ta sắp đến nơi. Tháp nước đó là của nhà Mama cấp nước cho các trang trại xung quanh nữa đấy." Quả thật, xe rẽ vào một thung lũng được bao bọc bởi 3 bề 4 bên đều là cát. Qua con đường nhỏ trồng cây trà là, một cánh cổng điện khá lớn hiện ra. Người gác cổng vội bấm cho cổng mở. Như một cuốn phim quay chậm, chiếc xe từ từ chạy qua hai nhà máy với những công nhân đang nấp tấp nập đóng hàng, chất lên những chiếc xe tải đậu đầy sân. Rồi xe len lỏi giữa những cánh đồng trồng rau củ, tiến dần đến hai tháp nước. Người lái xe thả chúng tôi xuống một dãy nhà lắp kính sang trọng. Saira nhảy xuống, rút một chùm chìa khóa to trong váy ra mở cửa. Ngôi nhà toàn kính và thảm lông, tất cả chúng tôi ngay lập tức tỏa ra, nhóm thì hút bụi thảm, nhóm đánh bóng đồ đồng trang trí đầy trong nhà.
Nhóm thì lau kính bên ngoài, bên trong nhà. Tôi đứng lau kính cùng với Karen. Bụi đỏ bám đầy vào kính. Chúng tôi phải lấy vòi xịt nước rửa toàn bộ bên ngoài dãy nhà, rồi mới có thể lau chùi được. Vừa làm, Karen vừa rủ rỉ nói cho tôi biết đây là công việc đầu tiên khi tới trang trại. Những công việc chính chút nữa Mama sẽ giao cho làm, sẽ rất nặng nhọc nên tôi phải biết giữ sức. Tôi không hình dung được những lời nói ấy cho tới lúc bắt đầu thấm mệt vì dãy nhà quá rộng, tay và vai tôi mỏi nhừ khi phải đưa tay lên cao lau chùi liên tục lớp kính áp gần mái nhà. Mama Celia đi lại thoăn thoắt phía xa, nơi một khu công viên đang được hình thành. Thấy tôi đứng nhìn bà, Karen rít vào tai tôi, nói ngẩng lên nhìn xung quanh đi. Tôi nhìn theo tay chị, một rừng camera lắp khắp nơi xung quanh nhà. Tôi hỏi Karen trang trại này rộng cỡ nào. Chị nói không biết vì chưa từng đi hết trang trại, nhưng chị biết nó không được bao bằng tường hay dây thép gai như những trang trại khác, mà bao bằng những đê cát xung quanh. Có nhà máy xuất khẩu gà và rau củ mà tôi vừa đi qua, có khu trồng rau, khu nuôi cừu, khu nuôi lạc đà, khu nuôi gà, bồ câu, vịt, thỏ. Có khu công viên đang xây dở để gia đình, bạn bè, con cháu ông bà về nghỉ ngơi thư giãn. Tôi ngẩn ngơ nhìn rừng chà là hiện ra sau nhà, những hàng cây đều thẳng tắp tắp, trải dài ngút mắt không biết đâu là nơi kết thúc. Trang trại quá rộng, thấp thoáng những người đàn ông da đen thoăn thoắt. Phía bãi đất đang trồng cây non bên cạnh công viên, có tiếng còi rất to vang lên phía Mama Celia đang đứng. Karen kéo tay tôi chạy thật nhanh ra chỗ bà. Không kịp thở, tôi và Saira chạy theo khi bà ngoắt tay về phía chúng tôi. Số còn lại được một người đàn ông Ấn Độ đẹp trai phân biệt. Mama Celia đi rất nhanh về phía dãy nhà trước mặt. Bà rẽ vào mở một cánh cổng nhỏ ngay đầu khu nhà. Tôi bước vào một khu chăn nuôi với 3 dãy nhà khép kín hình chữ U. Khoảng sân ở giữa được đào thành một cái ao cạn không có nước. Tiếng kêu của lũ gà, bồ câu ầm ĩ sau lớp chuồng rộng, cộng với mùi phân, mùi cám và mùi hôi của những dãy chuồng thỏ cạnh bên khiến tôi nôn nao. Không có dấu hiệu gì khó chịu với thứ mùi ấy. Mama Celia mở ra một phòng giữa dãy nhà ngang. Tà áo đen của bà quét xuống mặt đất đầy phân. Đây là nơi ấp trứng gà. Nói là phòng nhưng thực tế nó rộng và lớn ngang một căn nhà nhỏ. Hàng dãy máy chứa đầy bọn gà con mới nở kêu chim chíp vang khắp nơi. 2 người đàn ông từ đâu xuất hiện mang theo 2 cái lồng khá lớn. Họ mở máy ấp trứng, rút những khay trứng đã nở xong, bỏ xuống đất rồi bê khay chứa lũ gà mới nở trút vào lồng. Tôi nhẩm tính phải 10 mấy lồng mới hết chỗ gà con ấy. Saira nói tôi bê những khay trứng nở mang ra ngoài sân kỳ cọ cho sạch, rồi mang vào phòng để xếp trứng mới đưa vào máy ấp. Tôi bê những cái khay dính đầy phân máu trứng không nở thối rình, và cả những con gà chết bám chặt trong khay ra ngoài. Mùi tanh bốc lên khi tôi xịt nước và chà bằng tay từng khay một. Nôn thốc nôn tháo, tôi cố gắng bốc hết phân gà và lông gà ra khỏi khay ấp. Lưng tôi mỏi nhừ và Mama thì quát ầm ĩ sau lưng. Chắc do tôi không biết cách nên chậm trễ thì phải. Sau khi mang hết những khay ấp trứng vào bên trong, tôi và Saira cùng với một người đàn ông nữa ngồi trước một dãy sọt lớn đựng trứng. Chúng tôi lựa trứng xếp vào các khay phân loại kích cỡ, rồi 3 người đàn ông khác cùng Mama Celia xếp ngược trở lại vào các khay và cho vào máy ấp trứng. Đích thân Mama điều chỉnh nhiệt độ trong các lồng ấp. Sau đó tất cả chúng tôi khiêng các lồng gà mới nở ra ngoài và thả đám gà con xuống cái ao cạn trước sân. Mama Celia cầm một cái vòi nước khá lớn. Bà mở van và xịt thẳng vào đám gà bên dưới. Tôi lấy tay bụm chặt miệng lại. Bọn gà không biết chạy vào đâu trong cái lồng đào sẵn ấy. Chúng kêu chim chíp và táo tác nhảy loi choi hoặc ngã dúi dụi khi bị nước xịt thẳng vào người.
Xịt một hồi khá lâu, Mama ra hiệu cho ba người đàn ông kia hốt đám gà trở lại lồng, mang lên sân phơi giữa cái nắng lạnh ngắt. Còn chúng tôi thì quay sang một chuồng khác, ngập phân và các hang chuột đào quanh nền đất. Có vẻ như đã bị bỏ hoang khá lâu. Mama đóng cửa lại, bật điện lên và bắt đầu xịt nước để tôi và Saira cùng người đàn ông kia dùng chổi cứng vệ sinh cái chuồng. Những con gà lỡ chết khô nổi lên bền trong đám phân ngập tới mắt cá, cùng với đám chuột tuôn ra từ những hang hốc sát chân tôi, khiến tôi vừa nhảy vừa la khóc vì quá sức chịu đựng. Saira ngược lại, điềm tĩnh gạt những con chuột con bám vào ống quần của mình và tiếp tục quét đám nước phân ra miệng cống sát tường như không có chuyện gì. Tôi đành ráng hết sức vừa làm theo vừa thúc thích. Mama Celia không hề mảy may để ý đến cảm xúc của tôi. Bà tiếp tục xịt nước cho đến khi cái chuồng được quét sạch thì mới ngưng lại. Những người đàn ông bên ngoài bê các lồng gà vừa phơi đổ vào phòng. Bọn gà chạy chúi vào nhau trong một góc phòng. Những con không chịu được nắng và nước lạnh lăn ra chết, được nhặt bỏ vào bao rồi mang đổ xuống cái hố để lấp trồng cây lên. Đám còn lại được bật điện sưởi ấm và được rắc cám cho ăn. Tôi là người mang những bao gà chết đi đổ. Khắp người tôi ướt sũng, tanh lòm, cảm giác khiếp sợ bởi sự dã man của con người làm thần kinh tôi tê liệt. Khi quay lại, tôi cùng Saira phải tiếp tục mang những thùng bánh mì, cơm thừa sang cho đám lạc đà ăn. Tôi hỏi Saira những người đi cùng đang làm gì. Chị bảo có thể đang phục vụ những công nhân khác xây khu công viên ngoài kia. Tôi và chị sẽ phải làm việc đó, sẽ thay đổi luân phiên. Bắt đầu hình dung ra việc đi trang trại là thế nào. Tôi hỏi Saira, thường thì bao lâu mới đi một lần? Chị nói, 1 tuần 3 buổi, có tuần thì đi cả tuần, tùy theo ba có nhà hay không. Nỗi sợ hãi dâng khắp lên người khi tôi nghe Saira nói, như vậy chẳng khác gì lao động khổ sai. Tôi đút bánh mì cho một con lạc đà có bầu to, nó đớp rất nhanh và nhìn tôi hiền từ qua hàng mi dài phủ kín mắt. Saira đổ thức ăn ra một cái máng to, con lạc đà mẹ cùng với những con khác bỏ tôi lại, đủng đỉnh đi về phía cái máng của chúng. Saira cùng tôi quay lại gặp Mama Celia. Chị có vẻ thuộc lòng tính tình và thời gian biểu của Mama nên tìm thấy bà rất nhanh ở phía sau trại gà, nơi bà đang chỉ việc cho những sakala khác đang thu hoạch dưa chuột, cà chua và xếp chúng đúng cách vào những khay nhựa đang lỗ và có nắp đậy. Bà quay lại nói với Saira vài câu ngắn gọn. Chị gật đầu rồi ngoắt tôi đi về phía dãy nhà mới xây cạnh đó. Trong đó chứa đầy xe cút kít cùng các dụng cụ xây dựng. Saira nhặt 4 cái xô lớn đưa cho tôi 2 cái. Chị đưa thêm cho tôi một con dao và một cái liềm rồi bảo, bây giờ chúng ta làm cỏ ở vườn rau riêng của Mama rồi nghỉ trưa. Buổi chiều chúng ta sẽ đào hố để đổ đất và phân, trồng cây ở phía mới mở thêm của trang trại bên kia. Tôi lê theo chị và không hiểu Saira có thể lấy đâu ra năng lượng để làm việc liên tục như vậy mà không thấy mệt mỏi. Chúng tôi tiến về phía rìa của vườn trà là, sát cạnh đó là một vườn rau khá lớn, đầy đủ không thiếu một loại rau nào trừ rau muống, hành, mùi tàu, thì là hẹ, rau húng quế, húng chó, ớt, cà chua, bí đỏ, rau ngót, rau dền cơm, dền đỏ, mọc từng hàng dài trong vườn. Chúng được chăm sóc khá cẩn thận, tươi tốt. Ở một ô đất rộng gần cuối vườn, cỏ mọc lên khá cao xen với đám hẹ đã ra bông. Saira chỉ cho tôi cách nhổ sạch cỏ mà không nhầm với hẹ. Tôi khá vất vả mới nhổ xong được một góc. Lưng tôi mỏi nhừ khi làm sạch xong cỏ và dồn vào xô mang đi đổ. Saira tiếp tục dùng liềm cắt hẹ bỏ vào xô. Lèn chặt 4 xô hẹ xong, chị ra sau gốc trà là, lôi ra 2 cái cuốc và bảo tôi cuốc toàn bộ ô đất lên để rải phân chuẩn bị trồng lớp mới.
Đất khá dễ cuốc vì có cát bên dưới, dù vậy bàn tay tôi vẫn đau rát do cán cuốc cọ vào lớp nứt cũ trong lòng bàn tay. Sai ra vẫn lầm lì làm, chị kiệm lời, chỉ ra hiệu là chính. Chắc ở với mama lâu ngày nên chị bị ảnh hưởng chăng? Hay tính cách chị vốn đã thế? Tôi nói với chị, ở đây không được phép nói nhiều phải không chị? Sai ra nhìn tôi nhỏ nhẹ. Nếu có thể không nói nhiều thì nên thế. Còn con người tôi là như vậy, cô sẽ phải chấp nhận để làm việc chung. Cũng như tôi sẽ chấp nhận con người của cô. Tôi là đá, là thép, vì tôi phải tồn tại để kiếm tiền nuôi các con đang học đại học. Tôi có thể hy sinh hết tính mạng, danh dự của mình để các con tôi có thể trưởng thành theo một cách đầy đủ và tốt nhất. Cô sẽ thấy khó chịu khi tôi bảo vệ quyền lợi của mình ở trong nhà này, và ở đây mọi người đều thế. Cô cũng nên thế. Tôi khuyên cô không nên tin bất kỳ ai, kể cả tôi, cho dù có lúc tôi sẽ giúp đỡ cô. Tôi im lặng, cổ họng nghèn nghẹn. Sai ra mà nói thế thì có lẽ đúng là thế thật. Vẻ vững vàng trong câm lặng của chị làm tôi tin tưởng. Tôi tiếp tục công việc trong yên lặng cho đến lúc nghỉ trưa. Mọi người tụ tập ở phòng bếp trong căn nhà kính, ai cũng bẩn thỉu, mệt mỏi, khăn áo tả tơi. Fatima ngáp ngắn ngáp dài, hơi thở thối rình của cô làm tôi suýt nôn. Chúng tôi chuẩn bị bê đồ ăn lên cho mama và các madam trên phòng khách, rồi quay xuống bày đồ ăn ra cho mình. Các madam đang khoe nhau những tấm ảnh selfie ở khắp nơi trong trang trại. Họ trang điểm khá đậm, nhất là đôi mắt được họ trau chuốt khá kỹ càng, chỉ để chụp ảnh, và họ thích thú khi đưa những hình ảnh ấy lên mạng xã hội, như một sự thách thức ngấm ngầm với sự bó buộc mà họ đang thực hiện dưới danh nghĩa sùng đạo. Nhìn họ, tôi nhớ ra đã rất lâu tôi bị cắt đứt liên hệ với gia đình và thế giới ngoài kia bởi sự phong tỏa của chính họ. Đối với họ, chúng tôi chỉ là thứ hạ đẳng để họ sai bảo. Chúng tôi không được phép có cảm xúc, không được tỏ ra có hiểu biết hơn họ. Đau xót khi nhận ra điều đó, tôi quay xuống bếp ngồi bệt dưới đất, dựa vào chân bàn, mắt nhắm lại, không còn muốn ăn, cho dù đói rã rời vì làm như trâu. Có người lay vai tôi, Karen đang cúi trước mặt. Chị đưa cho tôi một đĩa cơm to và với rau và trứng chiên. Nhìn chị biết ơn, tôi cố nuốt vì biết buổi chiều sẽ còn nhiều việc đang đợi. Phía sân bên kia căn bếp, tôi nhìn thấy một đám đông đàn ông đang ngồi ăn uống, chuyện trò rôm rả. Những người lái xe của gia đình ngồi tách riêng ở một góc khác. Ăn xong chúng tôi lên nhà trên dọn dẹp bữa ăn của mama, rửa ráy sạch sẽ và không nghỉ một phút nào. Chúng tôi tụ tập ngoài hiên ngay khi nghe tiếng còi của mama. Tôi vẫn đi chung với Saira. Có lẽ mama muốn chị là người chỉ việc cho tôi lần đầu ở nhà cũng như ở trang trại. Nắng gay gắt dù trời rất lạnh, mặt tôi căng nứt vì nẻ. Môi tôi tróc từng mảng, bật máu. Tay chân cũng vậy. Saira quay trở vào cái kho lúc sáng, đẩy ra 2 xe cút kít và 2 cái xẻng. Chị và tôi tiến đến khu công viên đang xây dở. Sát hàng rào công viên, những cây tràm rụng lá đầy trên lối đi rải sỏi. Saira nói tôi nhặt sạch lá tràm bỏ vào bao, sau đó hốt sỏi lên xe cút kít. Tưởng nghe nhầm, tôi hỏi lại chị. Saira nhắc lại, mama sẽ đào chỗ này để làm móng cho một hạng mục mới, nên tôi và chị phải dọn sạch sẽ nền đất. Bà không muốn phí phạm chỗ sỏi nên chúng tôi phải nhặt sạch lá tràm rồi hốt sỏi lên xe cút kít và đẩy tới rải ở nơi đặt cầu trượt, xích đu của bọn trẻ con. Ngao ngán tôi ngồi xuống vơ lá bọc vào bao mà Saira đã chuẩn bị sẵn. Lá tràm nhỏ rơi xuống len vào các khe hở của đám sỏi khiến việc nhặt chúng hết sức khó khăn và chậm chạp. Nhìn con đường dài đầy lá, tôi cúi mặt không nghĩ ngợi gì nữa. Cứ thế nhặt thật nhanh cho xong. Đầu kia Saira cũng nhặt rất nhanh, chị không một lần ngẩng mặt lên cho tới khi chúng tôi
tiến sát vào nhau. Hai chị em hốt sỏi hết xe này tới xe khác, đổ vào khu vui chơi của bọn trẻ. Sai ra nói đổ đống để đó, nếu mai quay lại sẽ rải ra sau. Lúc ấy mặt trời đã bắt đầu lặn, khối tròn đổ ối từ từ xuống dần theo đường đê cát xa xa của trang trại, làm tôi mê mẩn đứng cho tới lúc khung cảnh ấy chuyển màu tối sẫm mới quay người lại. Sai ra yên lặng đứng đợi tôi. Chúng tôi quay về sân sau của ngôi nhà kính cùng với những người khác, thu dọn đồ đạc sạch sẽ, tất cả lên xe trở về lâu đài với những thùng rau củ, trứng và một xô bồ câu non. Mama Celia xách trong tay. Tôi mệt nhoài, những người khác dựa vào nhau ngủ ngon lành. Xe tối om, thỉnh thoảng Mama nói chuyện với Saira một chút, rồi mọi thứ lại chìm vào im lặng. Các madam đi một xe khác. Khi chạy ngang qua xe chúng tôi, họ thò tay qua cửa, hét ầm gọi tên Mama. Bà bật cười và lẩm bẩm gì đó có vẻ âu yếm lắm. Hai tính cách đối nghịch trong một con người khiến tôi thực sự ngạc nhiên. Phần 9 và phần 10 xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh Đọc Truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.